Cây chó đẻ răng cưa có tác dụng gì? Từ lâu, cây chó đẻ răng cưa đã được biết đến là loại thảo dược được ưa chuộng trong y học. Vậy cây chó đẻ răng cưa có tác dụng gì? Cây chó đẻ răng cưa là loại cây không còn xa lạ với người dân Việt Nam. Vậy nhưng không phải ai cũng biết hết tác dụng của loại cây này đâu. Vậy cây chó đẻ răng cưa có tác dụng gì? Tổng quan về cây chó đẻ răng cưa. Cây chó đẻ răng cưa có tên gọi khác là trân châu thảo, diệp hạ châu đắng, diệp hòe thái, lão nha châu. Cây chó đẻ răng cưa là loài cây không còn xa lạ với người dân Việt Nam. Cây thân thảo cao từ 20cm đến 30cm, có khi tới 60-70cm. Thân cây nhẵn có màu hồng đỏ, có loại màu xanh. Thân cây chó đẻ răng cưa có phần xốp ở giữa tạo thành một đường ống rộng bên trong. Lá cây nhỏ, hình bầu dục, chúng tạo thành hai hàng ở hai bên cành lá. Các cành lá mọc so le với nhau. Tên gọi chó đẻ xuất phát từ một số phát hiện trên chó mới đẻ. Người ta thấy rằng những con chó sau khi đẻ thường đi ăn cây này. Ngoài ra nó còn có tên gọi là diệp hạ châu vì có các hạt tròn nhỏ nằm dưới cành lá. Chó đẻ răng cưa là loài cây hoang dại nè. Chúng mọc ở mọi nơi trên đất nước, từ thành thị đến nông thôn. Hiện nay chúng được trồng nhiều trên các cánh đồng, trang trại để làm nguyên liệu cho công nghiệp dược liệu. Cây chó đẻ răng cưa có tác dụng gì? Theo lương y đa khoa Bùi Đắc Sáng, Hội đồng y Hà Nội, cây chó đẻ răng cưa là loại dược liệu phổ biến trong cuộc sống. Sẽ không khó để tìm loại cây này ở cả thành phố và nông thôn đâu. Chúng dùng để chế biến thành các vị thuốc điều trị bệnh. Toàn bộ các bộ phận của cây được dùng để làm thuốc, từ thân, lá, trái, chỉ bỏ phần rễ cây. Dược liệu sau khi thu về sẽ được bỏ rễ, rửa sạch, băm nhỏ và phơi khô để làm thuốc. Cây chó đẻ răng cưa sau khi làm khô nên được bảo quản trong túi ni lông kính hoặc là chai lọ có nắp đậy. Nên để chó đẻ răng cưa ở nơi khô thoáng để tránh sự mốc, mọt. Sản phẩm khi bị ẩm mốc sẽ được loại bỏ. Cây chó đẻ răng cưa là vị thuốc có vị đắng, tính mát. Nó thường được dùng như một vị thuốc tiêu độc sát trùng, tiêu viêm, tán ứ, thông huyết mạch và lợi tiểu. Ở nhiều nơi thì cây chó đẻ răng cưa được dùng để trị mụn nhọt, đinh trâu, chữa rắn cắn. Có thể dùng bằng cách là đắp ngoài hoặc là sắc nước uống. Ngoài ra, loại thảo dược này còn dùng để hạ sốt, lợi tiểu, đái tháo đường, u xơ tuyến tiền liệt, viêm âm đạo, viêm đại tràng, đặc biệt là khả năng chữa bệnh viêm gan và da.